Võ Tòng, con đi nhà chị gái đi. Liên, Văn Văn, Bối Bối về nhà chị chơi đi, cô coi nhà cho. Kim Liên muốn về nhà chị gái, nhưng nhà có ông nội, con nuôi 4 con cừu lớn nhỏ, 2 con lợn con, 20 con gà con, 1 con chó con, còn có 3 con cá vàng trong lu nước. Không đi được nên gọi cô Mai đến giúp. Có việc gì cũng nhờ cô Mai sao được, cô Mai là cô ruột của vợ mà. Cô ruột cũng như mẹ ruột mà. Cô ơi, đây là quần jean Võ Tòng mới mua hôm qua. Tặng cô nè, cô mặc thử xem. Chúng con đi tối về, các con cứ yên tâm đi chơi. Có cô ở đây thì tối không về cũng được. Xe 3 bánh chạy ra khỏi cổng. Phía sau xe nghe tiếng ồn ào. Bye bye Hắc Tử, bye bye chó con. Hắc Tử đuổi theo xe 3 bánh, chạy như điên. Võ Tòng dừng xe ở vịnh. Hắc Tử quấn quanh xe 3 bánh kêu Võ Tòng khom lưng bế nó lên, ném lên thùng xe, đi thẳng đến nhà chị gái. Lúc này vẫn chưa có chuyện nghỉ ngày quốc tế lao động. Ngày mùng 2 tháng 5 là chủ nhật. 3 đứa cháu kêu bằng cậu đều ở nhà. Bối Bối, cô ruột nhớ cháu đến chết rồi nè. Liên, em chăm Bối Bối thế nào mà bây giờ? Giống như búp bê trên tivi vậy, xinh quá. Chị ơi, em đang vui, ăn ngon, sữa tốt. Điều khiến Võ Tòng vui nhất là gì? Người khác khen con gái anh xinh, vợ em mắt to, mặt xinh. Con gái em theo mẹ, mặt mũi thế nào mà không xinh được chứ? Gia đình em trai đến chơi, chị gái Ngọc Trinh rất vui. Ngọc Trinh gói bánh bao mời mọi người. Ít khi được đoàn tụ ở nhà chị. Chị ơi, chúng em phải về sớm. Ngày mùng 4 tháng 5, thầy Trương Thiên kết hôn. Chiều nay nhà thầy đã có người đến. Xe của em phải giúp thầy chở đồ. Bữa bánh bao này, em không có thời gian ăn. Võ Tòng à, Liên, Văn Văn và Bối Bối, ở lại qua đêm thì không được sao? Nếu em trai phải về sớm thì em đi trước đi, chị lo cho họ. Vậy được rồi, họ ở nhà chị một đêm. Em về sớm trông nom ông nội, trông nom vật nuôi trong nhà. Thấy Trương kết hôn, chờ Văn Văn và Kim Liên đến giúp đỡ. Hay để Kim Liên ở nhà chị, chơi đến sáng mai về cũng được. Trên đường về, Võ Tòng ghé qua nhà trưởng làng, đưa dàn loa phát thanh đến nhà Trương Thiên. Đợi đến ngày kia khi Trương Thiên đám cưới thì hãy để Kim Liên lên sân khấu hát một bài cho mọi người nghe. Trương Thiên nhìn vào dàn loa phát thanh của nhà trưởng làng, có chút không hiểu. Võ Tòng, sao lại mang cột anten đến đây? Không phải chỉ cần đặt cặp loa lên mái nhà là được sao? Trương Thiên, anh không sớm nói ra. Võ Tòng, xe của cậu đâu? Tôi sẽ buộc một chiếc khăn đỏ lên xe của cậu. Ngày mai 9 giờ rưỡi, chúng ta đến nhà Chu Bình Bình. Trương Thiên thành hôn vào ngày mùng 4 tháng 5. Trước đó một ngày, ngày mùng 3 tháng 5, đi ngước dâu. Sáng sớm ngày hôm sau, lúc 9 giờ, không thấy anh rể đưa vợ con về. Võ Tòng có chút sốt ruột. Vào lúc này vẫn còn phải bận rộn công việc của Trương Thiên. Đã hẹn 9 giờ, đưa 4 người đến nhà cô dâu trong thị trấn. Xe 3 bánh rời đi. Trương Thiên mặc một chiếc áo dài màu đỏ, hình ảnh chú rể đẹp trai dán trước mặt Võ Tòng. Võ Tòng, vợ cậu tối qua không về nhà, chắc cậu một đêm không ngủ được. Chuyện của tôi thì liên quan gì đến anh? Chuyện của anh đã sắp xếp xong chưa? Sắp xếp xong rồi thì đi thôi. Xe 3 bánh buộc một chiếc khăn đỏ lớn. Mấy người đi đón dâu. 2 người phụ nữ là dâu của họ Trương, một người lớn tuổi làm chú, một người dì ruột. Chú ruột của Trương Thiên đứng trước cửa, đưa cho Trương Thiên 7-8 phong bì đỏ. Bên nhà gái chặn cửa đòi phong bì đỏ. Những chi tiết cần lưu ý khi đến nhà gái, nhắc lại cho Trương Thiên một lần nữa. Nhà Chu Bình Bình có 7 cô 8 dì, cũng có một vài người khó chịu, chặn cửa. Điều khó khăn nhất khi đón dâu là phải đối phó với mấy người nhà gái. Ha ha, hồi tôi đón vợ, tôi lấy một nắm tiền 5 xu ném qua tường. Khi họ cúi xuống nhặt, tôi và mấy người phía sau xông vào luôn. Và Võ Tòng cũng chuẩn bị 10 phong bì đỏ trong túi, chắc chắn sẽ có ích. Trong nửa tiếng đồng hồ lái xe đến thị trấn, tôi hy vọng sẽ gặp được chiếc xe của anh để chở vợ con về. Không gặp. 40 phút sau, xe 3 bánh dừng lại trước cửa nhà của Chu Bình Bình. Chú rể đứng ở phía trước. Hãy hô 2 câu đón dâu, lời của người thân gửi đến. Tài sản của nhà họ Trương đón về. Chu gia bảo bối bình an vô sự. Chồng đến đón vợ rồi. Mở cửa cho tôi đi. Cô dâu ngoan ngoãn. Mở cửa đi. Chúng ta đều là người thân, đừng quá khó khăn với chúng tôi. Bên trong và bên ngoài đều vang lên tiếng cười. Một nhóm bà già nhà Chu Bình Bình chặn cửa, la hét đòi nhét phong bì vào. Phong bì trong túi Trương Thiên đã hết. Nhóm người này vẫn không chịu thua. Phong bì đã ném vào sân rồi. Mau đi cướp đi. Những phong bì có mệnh giá 1 hoặc 2 đồng, được ném từ trên tường xuống. Cửa sắt của Nhiên nới lỏng một chút. Võ Tòng và Trương Thiên đẩy mạnh một cái. Những người phía sau cũng đi vào. Trương Thiên cũng đi vào. Lùi ra, chú rể đã đến rồi, còn chặn cửa cái gì? Chu Bình Bình một thân áo cưới bước ra từ trong nhà. Hôm nay Kim Liên không đến, không thể làm nghi thức này được. Tối nay tôi đưa Kim Liên đến nhà mọi người. Lúc đó muốn thế nào cũng được. Chỉ có như vậy Kim Liên mới làm phù dâu cho cô. Các nghi thức đặc biệt của nhà Chu Bình Bình đã xong. Cô dâu được đưa đến nhà của Trương Thiên. Là ý của Chu Bình Bình đã nói trước rồi. Cô dâu tô son cho Kim Liên làm phù dâu.
Có thể tưởng tượng được Kim Liên trong lòng đang vui mừng như thế nào. Cái bà già này tối qua không về nhà, sáng nay không thấy đâu, chắc là quên mất chuyện này rồi. Có việc gì với hai thầy nữa không? Tôi đi đón vợ đây. Võ Tòng, vợ anh ở đâu? Anh đi đón à? Tối qua ở nhà chị gái chơi, sáng nay chưa về. Anh đi đón một chuyến, anh đưa về nhà em. Phải làm phù dâu cho em. Được, đợi tôi đón cô ấy về. Xe ba bánh đi về hướng làng Tiểu Thủy. Nửa đường gặp phải xe ba bánh đang đi. Trên xe chở vợ của Võ Tòng, hai đứa con và con chó nhỏ. Trương Đông Bình mặt đầy vẻ xấu hổ. Em vợ, ba mẹ con dậy muộn. Em không phải đưa chú rể về nhà gái sao? Chúng ta chạy về nhà thôi. Anh rể, người ta đón dâu rồi. Tối nay lại đưa cô dâu về Lương Sơn Bạc. Cũng vẫn là xe của em đưa cô dâu à? Ừ, em phải giúp thôi. Chú họ nhà họ Trương nhờ em giúp đỡ. Trương Đông Bình đang vội vàng quay về làng Tiểu Thủy. Cũng hôm nay, anh họ ruột của anh cũng cưới vợ. Anh lái xe giúp đỡ chở đồ đạc. Hãy nhanh đến nhà cô dâu, cô ấy đang đợi em. Không được, không thể đi. Em không thể không chăm sóc ông nội. Với đám cưới ăn thức ăn quá nhiều dầu mỡ, bồi bù sữa dễ bị tiêu chảy. Hơn nữa, cô Mai sẽ không bán đồ cho người dân trong làng. Chúng ta sẽ về nhà vào buổi chiều và giải thích cho cô Mai. Võ Tòng ôm con trai trong lòng rồi lái xe. Kim Liên thì ôm Bối đang ngủ. Cô ơi, cô đã đợi ở đây từ sáng sớm. Cháu gái có lỗi với cô quá. Cô Mai nhận lấy đứa trẻ, vỗ nhẹ vào má. Ôi, cháu gái ngoan của bà. Cô ơi, cháu còn phải giúp gia đình Trương Thiên. Võ Tòng, cô không vội đến nhà Trương Thiên. Dượng sẽ đưa cô đến sau đó. Từ hôm qua đến giờ đã giúp rồi, cũng ổn mà. Kim Liên vui vẻ. Cô ơi, con làm xong việc nhà, mình cũng đi nhà Trương Thiên giúp việc. Kim Liên chạy ra chạy vào, lo toan việc nhà. Nào, đi thôi, đi xem cô dâu.